rõ ràng truyền thông Trung Quốc đã đưa thông tin sai, nó không đúng với sự thật. Nhưng mà tôi không trách truyền thông Trung Quốc, vì tôi nghĩ rằng tôi trách cái người mà cung cấp thông tin cho truyền thông Trung Quốc. Nếu truyền thông Trung Quốc và tất cả những cái hãng truyền thông của Trung Quốc được chứng kiến thực tế, được thông tin cách chính xác, tôi tin họ không đưa tin như thế. Đặc biệt là bạo lực đối với người dân thường, như là cái sự việc là đâm chìm cái tàu Quảng Ngãi. Tôi hôm qua nên xem cái clip ấy, tôi không tưởng tượng được nó như một con voi mà để một con kiến ngã ngửa ra như vậy và họ thản nhiên bỏ đi. Tôi không hiểu những người trên Trung Quốc trên tàu nó nghĩ gì mà lại làm những chuyện như thế. Tôi thậm chí tôi còn hỏi cảnh sát biển và những người quen biết của chúng tôi ở đấy, cá nhân tôi hỏi này, thì họ có ném cho mình mấy cái phao không? Hề. Hãy hỏi những cái người Trung Quốc có mặt trên cái tàu mà đè bẹp cái tàu Việt Nam ấy, lật ngửa cái thuyền của chúng tôi ra như thế mà anh không ném một cái phao xuống cho người dân, anh nghĩ cái gì? Anh là cái gì mới được? Thời gian vừa rồi chúng ta có đưa một số phóng viên theo tàu của cảnh sát biển ra cái khu vực giàn khoan 981, và trong đó có một số phóng viên nước ngoài. Tôi cũng muốn một lần nữa mời truyền thông Trung Quốc cùng với cảnh sát biển và các cái hãng truyền thông của quốc tế khác ra tại khu vực này. Chúng ta đảm bảo rằng sẽ đảm bảo an toàn cho họ, đảm bảo cái điều kiện tốt nhất cho họ tác nghiệp, và cũng đảm bảo cho họ tự do họ bình luận, họ đưa tin. Tôi tin họ sẽ nói khác. Cái thứ hai nữa là chúng ta có đủ khả năng để đáp trả những hành động của Trung Quốc hay không? Tôi xin nói là chúng ta đủ khả năng để đáp trả những hành động ấy, nhưng chúng ta không đáp trả vì đó không phải là một cái hành vi nó phù hợp với luật pháp quốc tế, nó cũng không phù hợp với đạo lý Việt Nam, và nó không giải quyết được vấn đề gì cả. Ngược lại, tôi tin nếu có một cái ngư dân nào của Trung Quốc bị nạn, một cái tàu cá nào của Trung Quốc bị nạn, tôi xin khẳng định với anh rằng cảnh sát biển Việt Nam ngay tại đó sẽ giúp những ngư dân ấy, những cái tàu cá ấy của Trung Quốc có được cái sự yểm trợ để an toàn trở về bờ. Còn mục đích của chúng ta là gì? Mục đích chúng ta là cản phá, ngăn chặn, tuyên truyền và khẳng định chủ quyền của chúng ta ở cái khu vực ấy. Tôi buộc lòng phải nói rằng là nếu Trung Quốc cứ nói mà không đi đôi với làm như thế này thì Trung Quốc sẽ trở thành một quốc gia không đáng tin cậy. Cái đại cục của một quốc gia chính là cái sự tin cậy của quốc gia đó đối với cộng đồng quốc tế, đối với những cái quốc gia láng giềng. Nhưng mà quan trọng hơn sau đó nữa, cái hậu quả lâu dài nữa là đối với chính nhân dân họ. Khi mà nhân dân họ hiểu rằng đối với quốc tế họ nói mà không đi đôi với làm, thì liệu đối với nhân dân mình nói có đi đôi với làm hay không? Cái đó mới là quan trọng.